Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với trang Học Cơ Khí. Hôm nay để tiếp tục chuỗi video hướng dẫn cho các bạn vẽ cái hộp giảm tốc như trong hình này. Thì ở video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn vẽ tất cả các cái đệm cao su trong cái hộp giảm tốc này. Đây, ví dụ đây là một cái này, mình có thể mở ra cho các bạn xem. Đây, đây cũng có nè. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ tất cả các cái đệm trong cái hộp giảm tốc luôn nha. Đó. Rồi, tắt nó đi. Rồi đầu tiên mình sẽ bắt đầu vẽ từ trục 1. Tên của các đệm mình đã thống kê trong cái bảng kê đây rồi. Đầu tiên mình sẽ vẽ cái đệm cao su giữa nếp đậy ổ bi và vỏ hộp. Đây là cái chi tiết có tên này. Hôm nay mình sẽ vẽ trục 1, trục 2 rồi đến trục 3 theo thứ tự. Rồi các bạn mở cho mình một bảng mới đi. Trên mặt front các bạn chọn sketch, vẽ cho mình 3 cái đường tròn, 3 cái kích thước khác nhau nha, cho mình đồng tâm. Sau đó các bạn cho một cái đường tròn về đường nét đất và các bạn cái kích thước cho mình. Cái này là 77, cái này là 52, cái này tốt, cái này là 64.5, rồi sửa lại cái này 52. Ok, rồi trên đây các bạn vẽ cho mình một đường tròn nằm cho cái đường tròn nét đất nha. Rồi các bạn vẽ cho mình 2 cái đường xin thử lại nữa. Và cái kích thước góc của nó là 45 độ. Rồi đường tròn nhỏ này có kích thước là phi 4.3. Rồi các bạn tiến hành là circular này, kích vào đây, cho mình cái đường tròn nhỏ này để nó tự động nó hiểu lấy cái tập này làm góc rồi nó xoay xoay 360 độ, số lượng là 4. Ok, rồi các bạn kích thích box lên 1 ly. Ok ha, rồi mình add vật liệu vào, ở bia sổ xuống cho mình rubber, glossy rubber vào đây. Rồi mình tiến hành xeo lại như thế này đây, đệm cao su này với cái tên là đệm cao su vừa nếp đậy ổ bi và vỏ hộp. Hộp lưu cái tên này sao lại, còn các cái tập 2 và 3 nó cũng tương tự, mình chỉ đổi kích thước thôi. Rồi các bạn vào đây sketch, mình sẽ vẽ trục 2, kích thước của trục 2, cái đường tròn lớn là 97. Cái đường này, đường này đất là phi 4.5 và cái đường trong là 72. Rồi, ok.
Và các bạn sẽ vẹt lại. Bây giờ mình sẽ đổi tên trục 2. Ok. Rồi đến trục 3. Thì kích thước trong này là 62. Đường xe cái đường tròn đẹp đất là vì 74.5. Và cái đường ngoài cùng là 87. Rồi. Ok. Rồi mình sẽ vẹt lại. Ok. Rồi. Còn ở giữa cái nắp đầy ổ bi này với cái ổ bi này sẽ có một cái đệm băng cao su nữa là đệm này, và mình cũng sẽ vẽ theo 3 trục. Đầu tiên là mình sẽ vẽ trục 1. Rồi cắt cái này đi. Rồi chọn new, mặt mới. Ở trên mặt răng các bạn chọn sketch và vẽ cho mình 2 cái đường tròn. Trong cái video này thì lệnh nó cũng đơn giản thôi. Trục 1. Kích thước bên trong này là 42.5, 42.4 nhé. Rồi kích thước bên ngoài là 52. Rồi và tiến hành insert box đó là ly. Ok. Rồi thành vật liệu vào glossy rubber. Rồi các bạn lên lại, xéo lại. Mình sẽ sửa tên nó lại là đặt cái số giữa nó là ổ bi và ổ bi. Rồi tương tự như cái đệm kia thôi, mình sẽ edit lại cái kích thước cho trục 2. Kích thước trục 2 là phi 72. Kích thước này là 59.4. Ok. Rồi các bạn sẽ vẹt lại. Đây. Rồi tương tự trục 3. Rồi sửa trực tiếp lên được. Số 12. Này là 53.9. Ok. Rồi tiếp tục xe vẹt. Rồi. Ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ vẽ cái đệm chỗ này, đệm chỗ cái cửa sổ để mình quan sát cái hộp giảm tốc chạy như thế nào này. Với cái đệm này, hai đệm này nó bằng nhau nha, cho nên là mình sẽ vẽ một cái thôi. Cái nào bằng nhau một kích thước thì mình sẽ vẽ một cái. Rồi các bạn qua đây, có cái này đi, tạo cho mình một mặt mới luôn. Trên mặt frame các bạn chọn sketch, vẽ cho mình một cái hình chữ nhật. Kích thước 100 hay là 80. Còn các bạn chọn là offset cho mình có hình chữ nhật này.
kích thước là 10. Chọn hình tượng này cho mình, revert nha, xếp vào bên trong. Ok, rồi mình sẽ bo các cung này rồi fillet R15 và các cung phía bên ngoài trước. Rồi mình sẽ ràng buộc cạnh này với cái góc tọa độ giao với nhau để cho nó đen cái hình lại. Này giao với nhau. Ghi lại kích thước nha. Khi mà mình fillet thì có thể kích thước nó bị mất. Các bạn ghi lại kích thước. Rồi tiếp tục fillet cung R5 sao chỗ này. Ok, rồi bây giờ bạn vẽ cho mình các đường tròn 6 cái. Mình ẩn bớt cái relation này lại cho nó dễ nhìn nha. Rồi bạn đi kích thước đường tròn này nó bằng nhau, thước là 3.2. Đó, cho nên các bạn ràng buộc cho các cái đường tròn này bằng với nhau. Đường tròn này nó nằm cách cái mép ngôi là 5 ly và nó nằm chính giữa cái cạnh này luôn nha. Rồi bây giờ các bạn làm một cái tâm, bắt cái trung điểm cạnh này cho nó giao với nhau, cho nó ngang hàng với nhau chứ. Đó, tương tự tâm này với trung điểm cạnh này ngang hàng với nhau. Rồi trên này cũng vậy, khoảng cách từ đây đến đây là 5 ly, từ tâm này đây là cái mép ngôi này 30, tâm này ra mép ngôi này cũng là 30 luôn. Rồi các bạn cho hai cái tâm này nó ngang hàng với nhau. Tự ở dưới này cũng vậy. Rồi các bạn tiến hành gearbox thôi. Kích thước 1 ly. Rồi ép vật liệu vào. Rồi bạn leo lại. Này là cao su và nắp cửa thăm. Rồi tiếp theo mình sẽ vẽ cái đệm cao su có nắp đo mức dầu này. Đây mình sẽ vẽ cái đệm này chỗ này. Sau đó thì mình sẽ vẽ cái đệm này chỗ ốc tháo dầu này. Rồi các bạn tạo bạc mới cho mình
Trên mặt front các bạn chọn sketch, vẽ cho mình một rãnh slot và điền kích thước vào luôn. Cái này 30, khung này là 7.5. Vẽ thêm cho mình một rãnh slot nữa. Thăm này, thăm này cùng nhau với nhau á. Rồi cái kích thước thôi. Lên đây là 15, cái này là R2.5. Ở chỗ này vẽ cho mình hai đường tròn, kích thước vào 3.2. Rồi tương tự đôi chỗ dưới nó cũng bằng cái đường tròn đó. Rồi bây giờ export cũng là 1 ly. Đa số các cái đệm trong cái giảm tốc này đều là 1 ly hết. Rồi em còn liệu vào. Rồi mình save lại. Giảm cao su nắp đá mất gió. Rồi tiếp tục tạo một mục mới để vẽ cái đệm cao su cho họ tháo dâu. Xem mà run các bạn ta sketch và vẽ cho mình hai đường tròn. Cho các bạn cái kích thước đi. Cái 26, đường tròn ngoài 26, đường tròn trong V17.5. Rồi insert board 1 ly. Sao lại để em cái số tháo dâu. Rồi và mình đã vừa hoàn thành xong cái video hướng dẫn các bạn vẽ tất cả các cái đệm cao su trong cái hộp giảm tốc. Và mình cũng xin dừng cái video tại đây. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.